khi bạn xem triển lãm nghệ thuật. Wow, these colors are incredible. Chao ôi, những màu sắc này thật tuyệt vời. Wow, these colors are incredible. Wow, these colors are incredible. Wow, these colors are incredible. Is this artist local? I love their style. Nghệ sĩ này có phải là người địa phương không? Tôi thích phong cách của họ. Is this artist local? I love their style. Is this artist local? I love their style. Is this artist local? I love their style. Could you explain the meaning behind this piece? Bạn có thể giải thích ý nghĩa của tác phẩm này được không? Could you explain the meaning behind this piece? Could you explain the meaning behind this piece? Could you explain the meaning behind this piece? This sculpture is so unique. It reminds me of a dream I once had on a lonely night. Tác phẩm điêu khắc này thật độc đáo. Nó làm tôi nhớ đến một giấc mơ tôi từng có vào một đêm cô đơn. This sculpture is so unique. It reminds me of a dream I once had on a lonely night. This sculpture is so unique. It reminds me of a dream I once had on a lonely night. This sculpture is so unique. It reminds me of a dream I once had on a lonely night. Excuse me, is photography allowed here? Xin lỗi, ở đây có được phép chụp ảnh không? Excuse me, is photography allowed here? Excuse me, is photography allowed here? Excuse me, is photography allowed here? Are these original pieces or reproductions? Đây là những tác phẩm gốc hay những bản sao chép? Are these original pieces or reproductions? Are these original pieces or reproductions? Are these original pieces or reproductions? This piece is interactive, right? Can I touch it? Tác phẩm này có tính tương tác, phải không? Tôi có thể chạm vào nó được không? This piece is interactive, right? Can I touch it? This piece is interactive, right? Can I touch it? This piece is interactive, right? Can I touch it? This piece makes me think of home. Tác phẩm này khiến tôi nhớ đến quê nhà. This piece makes me think of home. This piece makes me think of home. This piece makes me think of home. Vậy là hết bài. Bạn thắc mắc điều gì về tiếng Anh? Nói mình nghe trong phần bình luận bên dưới. Mình là Dĩ Lê và đây là EngBits. Hẹn gặp bạn lần sau.